Chương 9. Người xuất sắc đó sẽ là bạn ngày mai. 10 năm trước bạn là ai? 1 năm trước bạn là ai? Thậm chí ngày hôm qua bạn là ai? Tất cả đều không quan trọng. Điều quan trọng là hôm nay bạn là ai và ngày mai bạn sẽ trở thành người như thế nào. Một khoảnh khắc nào đó trong tương lai, bạn rồi cũng sẽ tha thứ cho tất cả những người đã làm tổn thương bạn. Cho dù có đớn đau thế nào, có khó chịu đến thế nào, đợi đến khi bạn sống tốt hơn thì sẽ phát hiện ra họ đã khiến cho hạnh phúc của bạn trong giây phút đó càng thêm nồng đậm và càng thêm đáng quý. Không có thù hận, chỉ có những ký ức mờ nhạt như gió mây và những điều tốt đẹp còn sót lại. Không cần phải cảm ơn họ, nhưng mỗi người trong số họ đều trở thành những điều ý nghĩa trong cuộc đời bạn, xuất hiện tại những nơi cần xuất hiện và tạo nên những điều khác biệt cho tương lai của bạn. Cho đến mãi sau này, khi đã trải qua những quãng thời gian dài và thế sự gian nan, vào một khoảnh khắc nào đó mới chợt hiểu ra, thì ra cuộc đời này chúng ta sẽ phải trải qua rất nhiều khó khăn và lựa chọn. Mỗi con đường ta đã đi qua đều liên quan mật thiết đến tương lai của bản thân. Đời người cứ đi mãi tự khắc sẽ trở nên bao la. Bạn của hiện tại không cần nóng vội. Hãy để cho cái cây thuộc về bạn trong tương lai lớn thêm chút nữa, những bông hoa nở rộ thêm chút nữa, cho đến khi bạn gặp chúng mới là lúc chúng đẹp nhất. Tương lai của bạn là do những gì bạn làm hôm nay quyết định. Điều đó hoàn toàn nằm trong tay bạn và người khác chẳng tài nào có thể thay đổi nó. Những gì người khác có thể dành cho ta chỉ là một vài sự giúp đỡ bên ngoài mà thôi. Cho đến cuối cùng, bạn vẫn phải tự dựa vào bản thân mà vùng dậy. Thay vì oán than số phận, chi bằng hãy tự suy gẫm lại bản thân đã đủ tốt chưa. Thay vì dựa dẫm vào người khác, chi bằng hãy tự làm cho bản thân mình mạnh mẽ hơn. Ngày hôm nay mà bạn đang lãng phí có thể là một ngày mai xa xỉ đối với những người khác. Hiện tại mà bạn đang ghét bỏ sẽ là những gì mà tương lai bạn có muốn cũng không thể quay lại được. Điều đáng thương nhất của đời người còn có thể là gì ngoài việc trong lòng mang chí lớn nhưng đang phí hoài thời gian. Mỗi một giai đoạn cuộc đời đều cần đưa ra những sự lựa chọn không giống nhau. Chẳng có ai có thể quyết định một lần cho nhiều thời điểm khác nhau. Những sai lầm trong quá khứ có thể tương lai lại là đúng. Những điều đúng đắn trong quá khứ có khi tương lai sẽ phải từ bỏ. Đừng vì vậy mà cảm thấy thất vọng. Không phải bạn thay đổi mà là bạn đã hoàn thiện hơn, trở nên tốt hơn là sự thay đổi tốt nhất của đời người. Đừng có tùy tiện lấy ước mơ của bản thân gửi gắm vào một ai khác. Cũng đừng quá bận tâm đến những lời nói gió bay, bởi vì tương lai thuộc về bạn, không phải là bạn có thể hay không, mà là bạn có muốn hay không. Mỗi ngày hãy làm những điều tốt để xứng đáng với bản thân. Hãy vì chính mình mà không ngừng cố gắng. Tương lai là khi bạn đứng ở bên này của biển cả mênh mông, trông ngóng về phía bên kia, tràn đầy lòng hiếu kỳ và hướng về phía bên kia của biển cả. Chính bởi chúng ta không hiểu về những điều chưa xảy đến nên mới đủ dũng cảm đuổi theo tương lai. Thời gian giúp chúng ta nhận ra đâu là thật, đâu là giả. Ai đối tốt với tôi thì tôi sẽ trân trọng. Ai không tốt với tôi thì tôi sẽ tự giác tránh xa. Trên con đường tới tương lai, tôi sẽ còn tiếp tục cố gắng. Có thể bạn rất giỏi, nhưng tôi chẳng bận tâm. Mỗi bước chân đi đều lưu lại dấu chân. Mỗi bước chân đi đều để lại những ký ức. Cứ tiếp tục cố gắng đi. Đừng quá quan trọng về kết quả cuối cùng, bởi vì con đường dẫn đến tương lai còn rất dài. Cho dù ngày hôm nay có biết bao nhiêu khó khăn, bạn cũng hãy kiên định một niềm tin.
Chỉ có một quá khứ không thể quay ngược trở lại, chứ không có một ngày mai không bao giờ đến. Đừng để bản thân bạn trong tương lai ghét bỏ chính bạn của hiện tại. Hãy cố gắng biến thành một người mà bản thân yêu thích, thay vì ôm mộng mong chờ cuộc sống yên sóng lặng gió. Chi bằng tự khiến bản thân trở nên mạnh mẽ hơn. Những ngày tháng trong tương lai khó khăn, cô độc, thử thách sẽ chờ đợi bạn ở phía trước. Luôn có một khoảnh khắc rình rập mong chờ để đánh đổ bạn. Có thể bạn sẽ tuyệt vọng vô cùng trong một màn đêm tối tăm nào đó, cảm thấy rằng mặt trời sẽ chẳng bao giờ mọc lại nữa. Nhưng bạn nên biết rằng những điều đó đều không phải sự thật. Thứ có thể đem lại hơi ấm không chỉ có mặt trời, mà còn có những điều tốt đẹp khác. Đừng mãi đuổi theo ánh hào quang mãi thế. Hãy để bản thân mình tự tỏ sáng đi. Hãy để bản thân trong tương lai cảm thấy biết ơn những cố gắng hết mình của hiện tại. Biến cố và ngày mai, ta sẽ chẳng bao giờ biết được điều gì sẽ xảy ra trước. Hãy cố gắng trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Trân trọng những điều đang hiện hữu và trân trọng những người bạn yêu và yêu bạn. Bất kể ngày hôm nay bạn có giàu có đến mức nào, nếu như không biết lo sợ thì sự thất bại hôm nay của người khác có thể chính là hình bóng của bạn ngày mai. Cho dù bạn có nghèo khó đến thế nào, nếu như biết lo sợ cho tương lai, thì thành công ngày hôm nay của người khác chính là hình bóng của bạn ngày mai. Thế gian này sẽ không bao giờ luôn đối xử với bạn bằng một thái độ nhẹ nhàng, hòa nhã. Khi bạn làm chưa đủ tốt thì càng khó tránh khỏi việc bị khiển trách. Nhưng những sự việc và con người khiến mình cảm thấy vô cùng khó chịu khi đó, thực ra sau khi đã trải qua mọi chuyện thì bạn sẽ thấy tất cả đều là sự rèn luyện đáng quý. Điều ước nếu chưa xảy ra không như những gì bạn muốn, thì hãy tin rằng ông trời nhất định đã có một sự sắp xếp khác. Tất cả những gì mất đi sẽ tìm lại được bằng một cách khác. Tin tưởng vào bản thân và tin tưởng rằng thời gian sẽ không đối xử tệ bạc với bạn. Một người đi khắp thiên hạ chỉ cần mang theo một trái tim ấm nóng và hy vọng thì sẽ chẳng thấy cô đơn. Chỉ là khát khao có một ngày được kề vai sát cánh bên một người chưa rõ mặt, cùng ngắm nhìn thế giới những lúc phồn vinh hay hiu quạnh. Thật ra tương lai có tốt đẹp đến hàng ngàn hàng vạn lần cũng chẳng sánh bằng một phút ấm áp của hiện tại. Hiện tại chân thật của mỗi người đều đã từng là tương lai mà chúng ta hằng mong tưởng. Có những lúc bạn sẽ vô cùng thiết tha tìm được một người mình cùng dốc bầu tâm sự, nhưng cho đến cuối cùng bạn sẽ phát hiện ra rằng sẽ chẳng thể nói được đầu đuôi những gì mình muốn nói. Bạn sẽ dần dần lĩnh ngộ ra có những chuyện không thể nói với người khác, và có những chuyện không cần phải nói với người khác. Cũng có những chuyện chẳng thể dùng ngôn ngữ để nói với người khác. Có những chuyện cho dù bạn đã tiết lộ với người khác rồi thì người ta cũng không hiểu. Vì thế, có những lời nói chỉ nên cất giấu trong lòng, và hãy để thời gian nói thay bạn tất cả. Hy vọng rằng tôi của ngày mai có thể dứt khoát nói lời tạm biệt với ngày hôm nay. Những điều tốt xấu của tương lai cho dù chúng ta chẳng mong chờ gì, nhưng nó vẫn sẽ đến. Tôi tin tưởng chắc chắn rằng bản thân chẳng cần tìm kiếm dũng khí và sức mạnh tiến bước từ phía người khác. Cho dù điều đó đối với tôi có khó khăn biết dường nào, tôi biết tôi vẫn có thể làm được. Tại sao cứ phải cắm đầu chạy mà không được ngoái nhìn về phía sau? Bởi vì những người không có tương lai thì không đủ tư cách nói về một thời đã qua. Trong đời sống thường ngày xảy ra những chuyện thế này. Những lúc cuộc sống thú vị nhất thì lại chẳng có hứng để sống. Khi cuộc sống trở nên tẻ nhạt nhất, lại mong muốn được sống một cách ý nghĩa.
kết quả là chẳng làm được điều gì nên hồn. Điều này có nghĩa là khi trong lòng còn vướng bận, cuộc sống có tươi đẹp cũng cảm thấy u ám. Khi đã nghĩ thông mọi chuyện, muốn sống sao cho thật đẹp thì cũng chẳng kịp nữa rồi. Khi bạn cảm thấy thật sự rất mệt mỏi, hãy khép đôi mắt lại và hít thở sâu. Tự nói với bản thân rằng phải tiếp tục cố gắng. Đừng có dễ dàng phủ định bản thân như thế. Ai nói rằng tương lai của bạn sẽ không tươi sáng? Những chuyện của ngày mai thì phải để hôm sau mới biết. Khi mà mọi điều đều đang tốt đẹp, chúng ta vẫn phải trải qua một vài ngày tháng chẳng vui vẻ gì. Đừng vì một vài điều không vừa ý nhỏ bé mà vứt bỏ cả một quãng thời gian đã từng kiên trì nỗ lực. Cho dù chẳng có ai vỗ tay khen thưởng, bạn cũng phải tao nhã cúi chào tạm biệt khán giả. Cảm ơn bản thân đã chăm chỉ cố gắng. Bạn của 5 năm sau sẽ đang trong bộ dạng như thế nào? Nói thẳng ra, điều đó sẽ được quyết định bởi hai yếu tố quan trọng nhất. Một là bạn kết bạn với những ai, hai là bạn đã đọc những cuốn sách nào. Chúng ta phải biết nhắc nhở bản thân chỉ được nói những lời nên nói, hạn chế nói những điều thừa thãi, tiết kiệm một chút sức lực quý báu, biết cách tiết chế và chỉ nói những điều quan trọng. Điều đó thể hiện tư duy rõ ràng và tâm hồn an nhiên của bạn. Tất cả những chuyện đã khiến bạn bật khóc, nhiều năm sau khi nghĩ lại, nhất định sẽ khiến bạn cảm thấy nực cười, sau đó tự mắng bản thân một câu: lúc đó mình thật ngốc. Thực ra đời người cũng đâu có nhiều chuyện buồn phiền đến vậy. Thời gian sẽ giúp ta hóa giải tất cả. Điều quan trọng là hãy tự yêu lấy bản thân mình. Ngay từ đầu người ta đã cho rằng bạn sai rồi, thì cho dù bạn có bình tĩnh giải thích như thế nào cũng chỉ khiến sự việc càng thêm rắc rối, thậm chí còn bị họ đánh giá là đang giảo biện. Ngay từ đầu người ta hoàn toàn hiểu nhầm về bạn. Bạn cũng chỉ có thể tạm thời nhẫn nhịn chịu đựng. Chỉ cần làm tốt bổn phận của mình, dùng năng lực thực sự chứng minh bản thân, thời gian sẽ nói thay bạn tất cả. Nhân lúc còn đang cô đơn, bạn hãy khiến cho bản thân trở nên hoàn hảo hơn. Điều này không chỉ thể hiện trách nhiệm với bản thân, mà còn là một lời đáp thật sự xứng đáng cho người đó trong tương lai. Có những cô nàng dù là đọc sách, làm việc hay phẫu thuật thẩm mỹ, tất cả cũng đều vì một mục tiêu, đó là lấy được một chàng trai tốt. Nhưng lại có một số cô gái khác, tất cả những gì học làm đều là để khiến bản thân trở nên mạnh mẽ hơn. Có thể những cô gái ở vế đầu tiên khi bắt đầu cuộc sống sẽ rất ổn, nhưng đời người dài lắm, rồi họ sẽ dần dần nhận ra dựa dẫm vào người khác sẽ khiến cuộc đời đi vào ngõ cụt. Luôn cố gắng khiến bản thân trở nên tốt đẹp hơn mới là mục đích của cả đời người. Một ngày khi bạn đã già, hãy sống tại một thị trấn nhỏ ít người qua lại, trước nhà chăm hoa, sau vườn trồng rau, không có mạng internet, tự tay nấu cơm, nuôi một chú chó lớn, mỗi ngày đạp xe, đi bộ, chẳng cần dùng đến điện thoại, không làm phiền người khác, cũng không mong muốn bị người khác quấy rầy. Cái gọi là thiên hoang địa lão chính là như thế đó. Một bữa trà, một bữa cơm, một bữa cháo, một bữa rau, cùng một người khác luôn bên nhau đến tận cùng của đất trời. Bất kể là lúc nào, hiện tại cũng chỉ là một giao điểm, một sự gặp gỡ giữa quá khứ và tương lai. Chúng ta chẳng thể đấu tranh được gì cho tương lai, không thể có thế giới nếu không có truyền thống, cũng không thể có sinh mạng khi sự sống không tồn tại. Điều sáng tạo nên ngày mai chính là hôm nay, và điều làm nên tương lai chính là những gì đang hiện diện ngay trước mắt. Nếu hiện tại bạn cố gắng rèn luyện bản lĩnh thêm một phần cứng rắn,
thì chính bạn sau này sẽ bớt được một lần đi cầu xin người khác giúp đỡ. Khi bạn đang ngồi ngây ngốc chờ đợi tương lai đến, thì tương lai sẽ bị sự lười nhác của bạn làm cho biến dạng xấu xí. Tốc độ của dòng chảy thời gian được phân làm 3 loại: một tương lai thông dong đến muộn, một hiện tại vút trôi như tên bay, và một quá khứ mãi mãi đứng yên bất động. Đời người chốn nào cũng có cảnh đẹp, sao không lựa lúc thích hợp mà đứng lại thưởng ngoạn. Đừng mong muốn đứng trên đỉnh núi cao mà ngắm nhìn đất trời, bởi núi cao còn có núi khác cao hơn. Đời người chẳng có gì là quá khó khăn cả, nên hãy coi những thử thách ấy như một trận gió vút qua. Tôi tin rằng chỉ cần mình đủ cố gắng thì tương lai nhất định sẽ thành công. 10 năm trước bạn là ai? 1 năm trước bạn là ai? Thậm chí ngày hôm qua bạn là ai? Tất cả đều không quan trọng. Điều quan trọng là hôm nay bạn là ai và ngày mai bạn sẽ trở thành người như thế nào. Cuộc sống là một cuộc mạo hiểm không thể lường trước được điều gì, và sẽ chẳng có ai đoán được kết cục sẽ đi về đâu. Người ta sẽ chỉ tôn trọng sự lựa chọn của bạn chứ không quan tâm đến sự hy sinh của bạn. Vì thế đừng bao giờ than trời trách đất, mà hãy bình tĩnh đối mặt với mọi điều xảy ra trước mắt. Có tâm và tinh thần trách nhiệm giải quyết mọi vấn đề. Chỉ cần bạn có trách nhiệm với cuộc sống hiện tại của bản thân thì tương lai cũng sẽ không phụ lại bạn. Đừng bao giờ ngưỡng mộ những người giàu từ trong trứng. Thế giới vật chất như một hố đen không đáy. Điều quan trọng nhất không phải bạn có trong tay cái gì, mà là sự cố gắng thay đổi để trở nên tốt hơn, để cuộc sống tràn đầy hy vọng và để mỗi ngày đều tiến về phía trước. Tôi không yêu cầu bạn phải có tiền, nhưng hãy hứa với tôi ngày mai, tháng sau, năm sau đều phải có rất nhiều tiền hơn hiện tại. Nếu để bạn lựa chọn giữa bóng tối và ánh sáng thì tốt nhất bạn nên lựa chọn tin tưởng vào ánh sáng, bởi vì ánh sáng sẽ cho bạn hy vọng, còn trong màn đêm u tối chỉ tồn tại sự tuyệt vọng mà thôi. Cho dù bạn chưa từng nhìn thấy ánh sáng thì cũng hãy cứ tin tưởng mà lựa chọn nó. Sống trong niềm tin của tín ngưỡng, cuộc sống của bạn nhất định sẽ không thành một đầm lầy chết. Trên con đường đời còn có biết bao nhiêu phong cảnh đẹp đang đợi chúng ta đến thưởng ngoạn. Điều gì sẽ đến thì không cần trốn tránh, nơi nào cần đi không nên chần chừ. Những việc cần làm phải dũng cảm đảm nhận. Hãy để những gì nên từ bỏ trôi theo gió bay, đừng cố gắng níu kéo. Hãy vì những gì cần giữ lại được chôn sâu trong thâm tâm, phủ đầy lớp bụi thời gian. Hãy để những khó khăn thử thách đã từng trải qua lắng động, kết tinh thành những tài sản quý giá và trở thành động lực thúc giục chúng ta luôn tiến về phía trước.